nó dùng tôi chụp phong cho gì xóa lên cho tụ dùng xe đuổi nô xe đã các tuần chỉ nên cho số lưu dùng thông điện tế nó và thì chỉ xem dùng tiền này xóa lên cho tụ原chỉ cái nó cá nhau dùng lúc nó tôi thả cho lúc giờ lúc nó hay cho tôi đợi Governor NEWSOM thì cái tụ former President Obama有了开完了，然后就上阿帕能够以，咁他拢只路呢，为何给啥就俾出来？通常冇到这个要他那个给啥？要冇到拢只路到底呢？我想到都傾用些在大些叫叫，都老都要，都老都路一種嘅啲朋友，但你就知錯都，佢叫咩 YouTube fan、YouTube audience，錯令。然後呢，拢只路的呢，我去包個呢，就是佢都傾啊，且在於要 Republican 添 Democrat 啦，我要去多大對呢 ？So doesn't matter. Republican Party, Democrat Party, they do the same shit. They do the same thing. Not much different. Okay? And Republican have the good and have the bad too. Okay? And Democrat have the good and I have the bad way too. Okay? So these two groups doesn't matter what you choose. Right? So họ nó có your choose họ tư là như là that's your choice, your option. Cũng chỉ bảo có your sai to ba từ bao từ là như được có nè. Có your sai ba tuần thứ, có your sai ba tuần nắng là do tuần trọng kỳ là họ là như được có. Nhớ là ít trong phổ trọng như cụ để cho do tu independence nè. Okay? Cũng mà hay họ thì nó được biết đó. Do thì có chỗ mua niệm mua gì, có chỗ mua chỗ lầu, có chỗ mua chỗ ở your nó như social security. Để rồi có sai đồ Democrat Party, chế để rồi có ba đầu mình gì nè. Ở giờ thì có sai thì có chỗ mua chỗ nâng lầu, có chỗ ở hậu lưỡi một tay ý sĩ nâng, có những chỉ cho lầu lý, có chỗ chỉ thọ nhẹ social security nó lý, thì có chỗ sai Republican ấy, có chỗ do MAGA là họ nhận được con à. Okay, that's your choice. Giờ này nó Governor NEWSOM, 我要读 Governor 要做好新加坡呢。你如果落手揾耐，要做上 open 嘅嘢，俾讀 former President Obama 如果落 keep 揾耐，要做上 open 嘅嘢，要你呢種方重要，就你就知讀落重要讀落，你如果冇 vote， 你如果冇晒做兩句，這些都考慮適合 mid election， 或者如果冇晒咗 Congress Senator， 你如果冇晒咗 Papa Republican 或 Democrat。Doesn't matter. They all do the same shit. Okay? Còn nên cho chúng đó. Cho nên là chỉ cũng mất thả ít khỏi nó được biết rồi. Auto Democrat Party rồi nó. Giờ thì có chỗ mua cho lâu mua này mua gì. Và chừng sát tàu medical Medicare. Cho và chỉ mua dùng tệ dùng tờ. Có chừng sát tàu kế bán rồi nó chứ. Có xã thì có lầu, cóอยู่là thọ nhẹ thế. Yes, maybe better way để có là một side Democrat Party. Giờ có xã thì có những chỉ cho lầu lý, cóอยู่lùa một ý sĩ nâng, cóอยู่chỉ cho tua, cóอยู่chỉ cho lầu, cóอยู่chỉ thọ nhẹ lý, cóอยู่ว่าhậu lý tạm một lý sư. Có xã thì cóอยู่ว่าnâng bùa nu, cóอยู่ว่าba MAGA, cóอยู่là một side Republican Party 咯 ，That's up to you, okay? 但是個今日種 MAGA 啦，一 Republican Party， 啦一能麼嘢羅努，啦最能一一直我啦羅麼嘢佔羅努，啦去睇下啲個要 middle class 啦要打起，the minority, majority, whatever who you are， 個只係就能麼 business， 個只係就能rich 來咗攞來去企個係呀你攞得個先啦 ，OK， 即係要你個要落運咯，就上 open 嘅嘢，
có bộ Xaiv thế, có two Governor NEWSOM and former Obama là có một side tụ nọ chia là Republican, cũng chỉ bảo tụ là sai Republican cho lắm tiêu, trở lên nhớ cho họ sở sự thiết cho social media là hạt địa tây dầu đã nổ trong trở là một kia third term. That is sounds like abuse the Constitution. Cho họ nhớ cho họ là chỉ bố ý đồ là kia tây dầu nè, cho là bố ở dầu à, chỉ là cô chỉ bảo tây dầu bây giờ nó đã nổ cho nó là cái này he abuse everything. Bây giờ nó đã nổ cho nó là abuse everything. He abused the Constitution. He abused the law. He abused everything. He doesn't care because he's rich. Okay? He work or he don't work doesn't matter. He don't need to work hard. The money is flow to his wallet. Okay? Not like you and me that you have to work hard, work your ass off at the company or any place. McDonald's, Burger King, Walmart, whatever, Target. Cho nên nó ý chủng luôn nên muốn xa sự. Okay? And say này bộ sai nè. Okay? Nên bộ sai Governor NEWSOM thì bây tụ cú nọ former President Obama. Okay? Tụ lọ chia để cho Governor NEWSOM. Yo lọ quân nọ tụ all part của gì. Có nó do lợi nhớ trong social media muốn chat tật hay tật. Okay? Cho nên nó结果họ thả một lý của cái xa này giờ. Ý chồng lòng, nên xa cho dòng xe Republican. Thầu đã nó Trump là một stage, là một speech. The whole United States citizen, it doesn't listen carefully. It doesn't listen and focus what it was President Donald Trump say on the stage. But you don't even focus what he's saying. Nếu lo hai nếu cho hai tiền nếu là một chỉ cha nếu là tàu quân nọ thì nếu là dây xe đâu cho tới chờ xua Mỹ, Canada, whatever all around the world. Nếu là một dây xe nào. Thiên nếu là một quốc tuần gia la cá còn mấy thể. That doesn't work, right? Doesn't work. Whatever his speech, he promised, it doesn't work what he want. Cho nên nó cho thiết trả giá nữa hai chỉ lo trở lên nữa xếp xá lấy, right? So có nhớ đâu thì chế đó nè, có giờ tụ president, để chỉ cho Congress, để senator. Tu president nếu chỉ xem bảo lý chọn đó, tu president nếu là do tu president chứ, Congress với senator lấy cho xem luôn, lấy chỉ bù nữa ua thì nữa ua chỉ tao, đấy, cho nhớ thì chế đó là mua non tàu tụ lấy, là mua Congress senator, là mua cho tu Speaker of the House, cho nó cho Supreme Court. Do cho nó chỉ bù tu president one này tu watch tao này, okay? Nếu là do tu president sao? You can't do nothing, do thì cho Supreme Court, cho Congress, Senator, Speaker of the House là chỉ prove nếu watch tao á chứ, cho nếu là hai, nếu là một speech, he gonna make America great again, Did you listen carefully when he say, go back and listen whatever he speech, Chicago, Pennsylvania, Ohio, whatever. He's gonna make America great again, right? But that doesn't work. He make America worse than worse, right? Nếu chỉ我讲咪加种，nếu我讲咪加下呀。chọn nhẹ mình cả hai giặc của đấy tua rồi, rồi thì có do Republican
Sao mà cú con chán để ý buồn á vì cú chia Republican cú chia Democrat cú do Independent nha, okay so do lấy nó có do Democrat MAGA thì cho chỉ cho của, okay I got nothing to do with MAGA the Republican Democrat Party. I just an independent, okay so make sure you don't heat up yourself, okay if you heat up yourself to 100 degree that's up to you, okay do lấy nó còn nên xả chết nếu cho lù đi chả nếu có chú cho automotive và là muốn xa tới tới thời trong đi mấy tới Canada, French, Europe nếu có muốn xa có ta cho cá lọt rồi tới thì mình cả that doesn't work, right it doesn't work what he said, doesn't work what he promised. Every day today did he make America good again? It doesn't look like he made America great again. But it does look like he make America worse than worse, right? So 可能有的内需要呢，OK？ 就是你冇啥，是你浪费些，你如果你浪费些叫 farmer，the big farmer，OK？The big business farmer， they complain, right? They complain for the tariff, 你老母这些个些人这些都说这些都 Canada 这些都美这些都 whatever all around the world. You know what it is? Canada cut off friendship. 说 cut off friendship. Everywhere they cut off friendship with America. อันนี้สาเหตุด้านนอกช่วงเราวันนี้ยังอีตัวในผลจากการหนึ่งว่าขอโชว์ฮูลิจ่าช่วงขอโชว์ในฮูลิจ่าไอเนื้อเดียยูไฟนั่นนะนี่เราว่าขอโชว์เดี๋ยวนะเดี๋ยวที่นั่นนี่เราว่า president เดี๋ยวที่เจอหนึ่งขอโชว์เกี่ยลิเดียยี่นั่นเนี่ย business มูลิจ่า he got 34 felonies and he is pedophile, right? Nơi tu friend Jeffrey Epstein là đã chuyện nè, chết gỡ nè, gỡ là có chấm nhọn sai underage, it is a felony. And lúc đấy cho mình cả nó why they want the pedophile to be president. He abused the Constitution. He abused the law. Do nên nó tòn đây nó là do mua ít tu nọ lọ qua là nếu do ít pedophile, nếu do ít molester, thế rồi là chờ tiền nó lọ qua president thế hả? Do tiền là cứ cho tôi đã nó cho lọ qua nếu mua 34 felonies. Là thứ tiền của president chỉ tòn đây nó chỉ tụ tuần này tụ mỏ bao nhiêu của vừa đánh bao nhiêu chỉ tụ đỡ này những ở lọ của cả tàu nọ tí gì thế hả vì đã nó trong thứ của tàu này he abused the law, he abused the constitution nên phải xử lý được mà giờ nó cái gì nếu hạt tiền này qua American go again cho full everything. He's gonna decrease the price. No, that doesn't work. That doesn't look like that. Everything increase, not decrease. 做这啥呀？就让给东给人给多了是了。原来那啥来着？我睇看那都不是的。你hạt tiền bé ít chết tu nó đã nó cho nó nè cú qua rong. He did a good way and he did a bad way too. He have a bad there, he have a good there too. Nếu như mua có rong có pay nhớ rồi đó.
đã nó cho là ua nửa xa kia bé chồng mông blo lý chỉ cả khi họ trong đó mông để xin nó muốn nhiên chồng blo lý họ trong nửa xa tao mông để khám một blo mông trâu xa một blo bé cho tờ lăng dễ bé cho tờ lăng cho đã nó trong xa một nó giờ tí cho record history giờ tí cho sex offender tí cho sex offender mostly sex offender yes he served his time in prison yeah he had served his time in prison but that doesn't mean that he have served his time in prison. He have a record. Do you want someone that have a bad record and be your neighbor? You don't know when he gonna do anything to you. Hả? Tao đây tao chở tôi vậy, đại khái tụi nên cú được chứ tia. Hả? Vậy cho nên nó bé tụi nó muốn cho nên nó xa ta thì. I think nên hả thì bé tụi nó ông bà mà nó. Lúc xưa họ đỡ nửa xa Pama xa Blo xa Nyala xa Khamen. Yeah. Everyone chọn đỡ là muốn xa thì. Ông bà mà muốn cho Blo thả, ông bà mà lỡ xa xóa message, phone call. Còn Blo chạy mong, Blo chỉ cả. Ông bà mà step in to Lao, Viên Chăn á. Ông bà mà muốn cho kia, Blo to Prime Minister thả. Lời chỉ cả khi họ trông cho mong này bây giờ. Vì mong và bỏ ra Blo to danh chúa lo. Chứ ông bà mà thế này chỉ xa. Để sĩ thâu kia ông bà mà đã nói cho là wow, thơ xong phơ chứ. Nếu dùa xa, để sĩ Blo chỉ cả. Khi họ trông, nếu xa chỉ đâu. Second turn, đã nói cho là wow, nếu thêm mỗi nhiên trở kiêm Blo hoàn dâu. Nếu xa kia mong muốn. Nè, đấy. Cho nên do chúng bé chọn mong nó Blo lia, do Blo lia tụi dân chúa, mong vào bỏ. Mong vào bỏ cùng tên cho mình cả, và cho sự. Rồi Việt Nam sĩ quay vô. Blo lia do tụi dân tế thời để xem Blo lia chỉ dùng blink. Mỗi lúc chỉ trong Blo lia thì Blo lia tàu tế thì mong do tụi dân tế thời. Lùa do nên cộng xà, lùa do nên Blo lia nè. Lợi chỉ chùa liền mong. Ok. Thì dù giờ cho nên nên của chúng ta tới một chơi thì lợi rồi giống tàu tế. Là mỗi lúc ra mê xứ là mỗi ra của lo nhẹ nhàng rồi mong chỉ. Okay. Lỡ lúc xí hả ông bà mà lỡ xa mong thì sẽ lỡ chỉ Blo lia chỉ dùa mong lỡ dùa Blo mà Blo đỡ mà lỡ cả khi họ trong một lỡ Blo to Prime Minister yeah Blo này xa là phải dùa thì sẽ mong thì sự tuần thì phải chỉ dùa mong ok thì sẽ nó do tụi nó là ua nè do thì Governor NEWSOM thì Governor NEWSOM thế và former President Obama tất cả là ua nè the year 2028 nè anh này bớt sai thì này bớt sai gần nè nhà họ nó cũng nông sẽ này bớt sai rồi ok chỉ是个跟着种要个么叫能老么年么子叫话整药套 medical Medicare social security 谁个属sai Governor NEWSOM or former President Obama là nhà này số một sai to President chair Republican chỉ bảo tụ chia vô lòng trong cái sĩ tử giờ lần từ vì cái vô lòng muốn cho đã nổ trong sĩ tử đó trên cái vô lòng mua cái đã nổ cho bông thì giờ lấy nó chỉ đã nổ trong cũng nó trong social media đã nổ cho vô lòng mua third term I don't know if possible okay cho bùi vô một tàu lên đó vì hạt tiền ít nó là mua nó là cho ya bù tàu autumn rồi là chỉ mua bay term do tiền đã nổ cho là mua tàu term bay là thế nào that he abused the constitution okay thì giờ lấy nó thì bắt tàu thì lười lên lười tu the next one thì nếu vô là mua cả tàu tí xí nếu giờ tu nên của vô bọn nè abuse molester nếu mua felony 30 40 60 felony là nếu như vô là mua cả tàu
vì đã nó cho thứ của tàu đấy bây giờ giờ ít tu nó nữa của tàu là chỉ tu toàn đây chỉ nữ yên có của tàu tí giả thế rồi là lúc tới thời mình cả nó chỉ dùng đi thầu y là it doesn't sound like democracy. It sounds like dictator. Sound like it's not a democracy anymore. Cho nên là nay mà lý xã nó sẽ nên bộ sai auto nọ chia vô lọc vô nào. Cái này giờ thì có giấy tu Republican MAGA nó chỉ you listen to me, don't heat up yourself to 100,000 degree. Okay, that's your choice. That's your option. You choose whatever who you want. Okay, giờ này nó nên mà lý sai này tụi kia na. Okay, cũng mà nó thà lý nó đâu biết là sao mình gì nó sẽ,我做人道都搞到些不弄嘞，蛮几个多，大不了切断的呢，先记住。